Nam mô A Di Đà Phật. Tu hành dưỡng thế cày đồng tiền, Phật giáo vị tiền phải hứa. Bát nhã chẳng đưa người tội ác, thuyền từ nào rước lại Tây Thiên. Trần gian đầy dày người làm dối, đạo cả nào trông đến cảnh thiền. Đôi thấy người đời lòng bất chánh, dương trần lầm lạc đang ưu phiền. Muôn đặng về thần giới thánh tiên, kỳ xem cõi thế tốt, đừng mê chứng bậc hiền. Phú quý tạo đời thêm mệt sắc, tham danh phế đạo chi Phật vui thánh tình, lắm cõi trần mê giải nghiệp Phật thánh xưa kia sách dần biên, ba cái xả thân tâm đạo chánh, đó đặng thành thần với Phật tiên, ráng tu ăn đức chớ tu
rồi đâu bỗng mất liền. Xóm thức tình tâm mơ tầm đạo chân, sau này về Phật giới ngồi tiền lập thân giúp thế nên công quả, muôn kiếp danh hiền sách dẫn biên.